trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị muốn giới thiệu với các em một quyển sách mới nè, rất là dễ thương và đẹp luôn nè. Bên trong có đầy đủ tiện nghi. Chúng ta có một cái giường nè, một cái ghế dài, khăn tắm và có nuôi một chú chó rất là dễ thương nè. Chúng ta có phòng tắm nè với một cái bồn tắm rất là to và chúng ta có cả máy giặt và máy sấy nữa. Một tủ đồ riêng dành cho chú chó nhỏ nè. Và bên này chính là một căn phòng bếp với rất là nhiều các món ăn ngon nè. Và một cái bàn nhỏ rất là xinh. Và chúng ta cũng có một cái tủ để đựng đồ của chú chó con nữa nè. Và đây là cái bếp nướng nè. Sau khi tham quan ngôi nhà xong rồi, chúng ta sẽ cùng nhau chơi thử nha. Bây giờ chị sẽ cho cô nàng búp bê thức dậy nhé. Búp bê đang mặc một bộ đồ ngủ ở nhà rất là dễ thương nè. Bây giờ thì chị sẽ cho búp bê đọc một lá thư trước nha. Xem hôm nay chúng ta có thư gì nè. Rồi bây giờ chị sẽ cho gọi cứu con dậy và cả hai sẽ cùng đi qua bên phòng tắm để đánh răng, tắm rửa và giặt quần áo luôn nha. Vệ sinh xong xuôi cho cả búp bê và chú chó nhỏ, bây giờ chị sẽ cho búp bê qua bên căn phòng ăn nha. Búp bê sẽ ngồi lên bàn và chú chó sẽ ăn ở ngay bên dưới nè. Bây giờ chị sẽ mở tủ lạnh ra và lấy một món ăn thật là ngon cho búp bê nha. Sau đó thì chị sẽ lấy món ăn khác cho chú chó nhỏ nha.
Vậy là chúng ta đã chơi xong với một quyển sách rất là dễ thương và đáng yêu đúng không nè? Và hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nha, like và share để ủng hộ kênh nha.